nó bị đầy của bạn ạ. Nó có dụ của cái bệnh này. Đây là con chim. Ồ, nó bị cấu. Nó bị cấu ở miệng. Đây là sợi dây. Cũng bầy, ai đặt bầy đấy. Nhiều bầy có phải. À anh tao có con tất ke. À tất ke này cùng mắc bầy rồi. À, đó là chủ tất ke đi mắc bẫy. Cái này là chó người chán độc nhỉ, sơi cược đó thì là chó. Đó. Cái này là con chim, biết chim chi? Đây là con chim bị cấu này. Đây là cái con giun này. Ôi, ai đó đã cắm bẫy xuống đây, chắc là người dân địa phương. Nhưng mà bây giờ làm thế nào để gỡ cái lưỡi câu ra thì thực sự là khó. Chắc là chết luôn, bị nọt lưỡi câu. À, họ để này. À anh đặt bầy đấy à? Anh đi bắt chim mà. Ừ. Con này vất. Con ní không lại à? Không. Con ní gọi là tất ke chứ. Cây tí nhau. Đẹp rồi ha. Con này là cặp đít thiệt. Cái ní có lì cấu đúng không bạn? Có. À, lì cấu với trun này. Trun. Đây đâu? Đi mua vô đi. Cái số lượng lông như thế này thì rất là nhiều chim, chắc vài chục con, cả hàng trăm con, lên vài chục con thôi chim. Rất là tiếc. Còn gì luôn. À vậy đi
dây leo rất là lớn. Là cây mây. Người dân thường sẽ khai thác các loại mới như thế này thì họ sẽ khai thác về, các sợi này sẽ dài lên, khai thác về thì làm các sản phẩm mây tre đan. Đấy, rất nhiều gái sắt.